chích vô biết sao rồi. Đó nhúc nhích á. Ồ, cá chê chịu không nổi luôn các bạn ơi, lên ngớp luôn. Đó trời, cá dữ lắm cá luôn các bạn ơi. Cái này nó trời nắng này nó ngọt dưới nó lên nó nổi rồi mới chích nữa. Chích nó chết chứ nó lên bắt không được luôn. Cá này thì có ngành này không cần xiệt các bạn ơi, chỉ cần cầm cái cây chống gậy đi để lụm cá theo đường bánh xích các bạn. Mấy cách chào cá nó chào qua chào lại đó thì anh bắt ha, dữ dằn luôn. Nãy giờ bắt một thùng luôn rồi. C93 mới cực mạnh luôn các bạn, có vượt này chỗ này được không ha. Chị này bà ở trên bà livestream nè, ở dưới nhà.
Cái này mà cố gắng đi tới lui thì nó lúng miết xuống các bạn. Này không biết anh tài xế xử lý sao ha. Đang chọn cách là cố gắng vượt lên các bạn ơi. Thấy thì cái trước cái đầu của chiếc máy cắt nó đất cứng cái gì các bạn, vượt lên nổi rồi đó. Đó thì máy DC70 nãy giờ cách cũng rất là nhiều rồi các bạn. Rồi cái này anh đứng ở sau chứ có cắt nguy hiểm hết. Tài xế là đâu có thấy. Anh này anh đi kích cá mà anh xách không nổi luôn các bạn ơi. Dữ dằn luôn nha. Máy cực mạnh luôn các bạn ơi. Ở chỗ đó đúng là bình thường thì chắc máy kia thì sợ lên không nổi, máy này vượt lên nổi cho các bạn.
cá chê. Quá cá luôn các bạn ơi. Này cá nó cắt lúa rồi nó trao theo đường bánh xích lên luôn.